Nếu có một phát minh từng thay đổi cách con người ăn, đi, sống, thậm chí là cách đánh nhau, thì đó chính là đồ hộp. Một chiếc hộp đựng thức ăn nằm gọn trong lòng bàn tay, mà bên trong lại chứa cả câu chuyện của chiến tranh, khoa học và của thời đại công nghiệp. Câu chuyện ấy bắt đầu từ một điều rất con người, đó là nỗi sợ đói. Đầu thế kỷ 19, châu Âu chìm trong khói lửa. Quân đội Pháp của Napoleon đánh khắp nơi, từ Ý, Đức cho đến tận Ai Cập. Quân mạnh, súng xịn, chiến thuật tốt, nhưng vẫn có một kẻ thù không bao giờ đánh nổi, đó là cái dạ dày. Hành quân xa, lương thực dễ hỏng, bánh mì mốc, thịt thối, rau úa. Không có tủ lạnh, không có điện, không có khái niệm bảo quản thực phẩm, mà người lính đói thì làm sao mà đánh nổi. Napoleon hiểu rõ điều đó nên ông treo giải là 12.000 franc vàng, một gia tài vào thời ấy, cho ai tìm ra cách giữ đồ ăn lâu ngày mà không bị hỏng. Giải thưởng ấy đã thay đổi lịch sử. Một anh chàng người Pháp có tên là Nicolas Ambert, vốn chỉ là thợ làm kẹo, đã quyết định thử. Người này mới đổ canh, thịt, rau vào một chai thủy tinh, đậy kín bằng nút bấc rồi đem đun sôi trong nước nóng. Sau vài tháng mới mở ra, món ăn vẫn thơm và chẳng hỏng tí nào. Lúc ấy người ta không biết vì sao, bởi vì vẫn chưa ai biết đến vi khuẩn. Nhưng rõ ràng đun nóng rồi bịt kín khiến thức ăn giữ được lâu hơn. Thế là năm 1809, Nicolas Ambert đã thắng giải của Napoleon và đồ hộp đã ra đời, không phải để bán trong siêu thị mà là để cứu đói cho binh lính. Ban đầu thì người phát minh ra nó chỉ dùng chai thủy tinh, nhưng đem ra chiến trường thì vỡ nát liên tục. Mấy năm sau, một người Anh có tên là Peter Durand đã nảy ra sáng kiến thay thủy tinh bằng lon thiếc, nhẹ, bền, hàn kín được bằng chì. Năm 1813, Hải quân Hoàng gia Anh chính thức cho đồ hộp lên tàu. Từ đó những lon súp, thịt bò hầm, đậu nướng đã trở thành vũ khí bí mật giúp nước Anh cai trị đại dương. Có người còn nói vui rằng người Anh thắng nhờ tàu chiến nhưng trụ được là nhờ đồ hộp. Và quả thật là như vậy. Trước khi có đồ hộp, lính ra khơi dài ngày thường bị thiếu vitamin C, bị bệnh như là rụng răng và sưng níu. Từ khi có thực phẩm đóng hộp, họ ăn đủ chất hơn, sống sót nhiều hơn và đi được xa hơn. Đồ hộp theo nghĩa đen đã mở rộng tầm với của con người. Khi Thế chiến thứ nhất và Thế chiến thứ hai nổ ra, nhân loại lần đầu tiên chứng kiến những cuộc chiến quy mô toàn cầu, nơi hàng chục triệu binh sĩ bị cuốn vào những trận đánh kéo dài triền miên trong bùn đất, tuyết lạnh và khói thuốc súng. Giữa những cơn mưa đạn pháo, có một thứ tưởng như rất nhỏ bé nhưng lại đóng vai trò sống còn, và đó lại chính là đồ hộp. Đồ hộp nó không bắn ra viên đạn nào, nó không cầm được lá cờ nào, nhưng nó âm thầm cứu mạng hàng triệu binh lính, nuôi họ đi qua những ngày dài đói khát. Người ta gọi nó là người hùng thầm lặng của chiến tranh. Trên chiến trường, nấu ăn là điều không tưởng. Không bếp, không tủ lạnh, không thời gian. Người lính phải hành quân cả ngày, trú trong hầm, lăn lộn trong tuyết hoặc giữa sa mạc. Nếu không có thực phẩm đóng hộp, họ chỉ còn cách ăn bánh mì khô hoặc ngũ cốc. Mà ăn vậy thì chỉ vài ngày là kiệt sức. Chính vì thế mà quân đội các nước, đặc biệt là Mỹ, Anh và Nga, coi đồ hộp là nguồn năng lượng sinh tồn. Mỗi binh sĩ Mỹ trong Thế chiến thứ hai mang theo trung bình 5 đến 6 lon thực phẩm mỗi ngày. Một khẩu phần tiêu chuẩn được gọi là Sea Ration, gồm thịt bò hầm, đậu trắng, cá, thịt lợn muối, thêm ít bánh quy, cà phê hòa tan, sô-cô-la và bơ lon. Chỉ cần một con dao găm hoặc đầu đạn là có thể mở nắp, ăn ngay giữa chín hào. Thịt bò hầm cung cấp protein, đậu cho chất xơ, sô-cô-la giúp hồi sức và bơ lon trở thành đồ ngọt tinh thần giữa khói lửa. Trong Thế chiến thứ hai, đồ hộp không chỉ là món ăn mà còn là một ngành công nghiệp khổng lồ. Chính phủ Mỹ đã huy động hàng trăm nhà máy hoạt động suốt ngày đêm để sản xuất thực phẩm cho mặt trận. Hơn 6 tỷ lon đồ hộp được đóng trong vòng 4 năm, con số khổng lồ đến mức nếu xếp chồng lên nhau, chúng có thể bao quanh trái đất cũng được. Trong các nhà máy ấy, phần lớn công nhân là phụ nữ, những người thay chồng, thay con, cầm dao đóng nắp, dán nhãn và tiệt trùng. Trên tường nhà máy người ta treo những khẩu hiệu, ví dụ như cho một người lính ăn là góp một phần chiến thắng. Đồ hộp không chỉ cứu đói mà trở thành mạch máu hậu cần của quân đồng minh, giúp họ đi xa hơn, bám trụ lâu hơn và cuối cùng đánh bại được phe trục. Đồ hộp cũng là vũ khí, nhưng ở đây là vũ khí tâm lý. Khi lính Mỹ đổ bộ lên châu Âu, dân bản địa vốn đang kiệt quệ sau những ngày dài thiếu đói, nhìn thấy lính Mỹ mở những lon thịt bò, đậu nướng hay là bơ đóng hộp, sô-cô-la nóng liền ngỡ ngàng. Trong mắt họ, đó không chỉ là thức ăn mà là biểu tượng của văn minh. Những đứa trẻ chạy theo đoàn lính chỉ để xin một lon cá hay một mẩu sô-cô-la. Ở những vùng vừa được giải phóng, người dân xem lon đồ hộp của Mỹ như là vật phẩm từ thiên đường. Một cựu binh Đức sau này từng nói nửa đùa nửa thật: chúng ta không sợ đạn pháo Mỹ, chúng ta chỉ sợ khẩu phần ăn của Mỹ.
Câu nói ấy nghe buồn cười nhưng phản ánh đúng thực tế. Trong khi lính Đức phải ăn bánh mì khô thì lính Mỹ được ăn thịt hầm, đậu sốt, uống cà phê nóng. Tất cả chỉ cần mở một chiếc lon nhỏ. Đồ hộp còn được những người lính tận dụng theo nhiều cách sáng tạo. Ở chiến trường Thái Bình Dương, họ dùng chính những lon rỗng làm cốc, làm bếp mini, thậm chí là đun nước pha cà phê. Có người còn chế bom lon, tức là nhét thuốc nổ vào lon rỗng để ném vào công sự đối phương. Sau chiến tranh, hàng triệu lon đồ hộp được dư còn được phân phát cho dân thường ở châu Âu và châu Á để cứu đói. Đồ hộp theo một nghĩa nào đó chính là thứ đầu tiên giúp người dân sống sót. Nó đã nuôi thế giới qua cơn khủng hoảng. Khi chiến tranh kết thúc, người lính trở về quê hương đã quen với hương vị thịt hộp, thịt lon nên tiếp tục mua chúng trong đời sống thường ngày. Đồ hộp bước ra khỏi chiến trường để tiến vào phòng bếp. Đồ hộp nhanh chóng trở thành biểu tượng của cuộc sống hiện đại, sạch sẽ và tiện lợi. Nhà nào có tủ đầy đồ hộp được gọi là xịn, vì lúc đó thực phẩm công nghiệp là niềm mơ ước của tầng lớp trung lưu. Từ cá, đậu, trái cây đến cả các món tráng miệng, tất cả đều được đóng hộp. Tại Việt Nam, đồ hộp xuất hiện từ thời Pháp thuộc nhưng chỉ thực sự phổ biến sau năm 1945. Thời bao cấp, ai mà có hộp cá hiệu Ba Cô Gái, Visan hay Pate Pháp là quý lắm. Ăn xong còn giữ lại vỏ lon để mà đựng đinh, làm đồ chơi hay là để đong gạo. Cái lon nhỏ vậy mà chứa đầy ký ức của một thời đói kém và mơ ước no đủ. Thậm chí người ta còn dùng những đơn vị như là một lon, một bò để làm đơn vị đo lường, nhất là trong nấu cơm. Và đây là một đơn vị không chính thức trong đời sống. Đồ hộp đã giúp loài người sống sót qua chiến tranh, băng qua đại dương đi đến cả Nam Cực. Nhà thám hiểm Robert Scott, người đầu tiên đến gần Nam Cực, sống sót nhờ đồ hộp suốt nhiều tháng trời. Không có đồ hộp có lẽ nhiều chuyến thám hiểm đã chết đói giữa tuyết. Nhưng rồi khi cuộc sống hiện đại quá phụ thuộc vào đồ hộp, mặt trái bắt đầu lộ ra. Để kéo dài hạn sử dụng, người ta đã cho thêm muối, đường, dầu, chất bảo quản và hương liệu. Món ăn vẫn ngon, vẫn no, nhưng thiếu tươi và thiếu dưỡng chất. Ăn lâu ngày, dễ mắc bệnh tim mạch, béo phì và cao huyết áp. Đồ hộp từng là biểu tượng của văn minh, giờ lại bị nhiều người trẻ gọi là đồ ăn không cảm xúc. Mở nắp là xong, không có mùi hành phi, không có tiếng xèo xèo, không có cảm giác giống như là cảm giác nấu nướng. Và sau đây là một số sự thật thú vị về đồ hộp. Lon đồ hộp đầu tiên trên thế giới phải mất hơn bao nhiêu phút bạn biết được không? Hơn 30 phút mới mở được. Vì thời đó chưa có đồ mở, người ta phải dùng dao hoặc thậm chí là dùng súng để mà đục. Trong Thế chiến thứ hai, mỗi lính Mỹ tiêu thụ trung bình 250 lon đồ hộp mỗi năm. Về kỷ lục, lon đồ hộp lâu đời nhất còn ăn được là một lon thịt bò đóng vào năm 1865, mở ra sau 115 năm, tức năm 1980, vẫn không hỏng và chỉ đổi màu nhẹ mà thôi. Năm 1959, NASA đã dùng đồ hộp trong các chuyến bay không gian. Món đầu tiên được mang ra ngoài trái đất chính là thịt bò hầm đóng lon. Ở Nhật, có cả máy bán đồ hộp tự động 24/7, từ cá thu, thịt lợn đến cà ri, cà phê và súp ngô. Nói về tiêu thụ, mỗi năm thế giới tiêu thụ hơn 350 tỷ lon đồ hộp, tức là mỗi người trên hành tinh này trung bình ăn 40 lon một năm. Con số cực kỳ khủng khiếp. Vậy là đồ hộp ra đời vì chiến tranh, lớn lên nhờ công nghiệp và tồn tại vì con người thích cái tiện. Từ một phát minh nhỏ bé để cứu lính Napoleon, nó trở thành biểu tượng của thời đại ngày nay, nơi người ta muốn ăn nhanh, sống nhanh và làm mọi thứ chỉ trong vài phút. Nhưng giữa thế giới của hàng tỷ chiếc lon ấy, có lẽ người ta vẫn nên nhớ, một bữa cơm nóng vẫn đáng giá hơn một cái lon hầm nguội. Bởi đồ hộp có thể giúp ta sống qua ngày, nhưng chỉ một bữa ăn tươi ngon mới khiến ta thực sự sống. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.